Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Chỉ với hai nguyên liệu đơn giản, đó là đậu hũ với trứng. Thay vì nấu riêng như là thông thường, mình có thể kết hợp để biến tấu ra món ngon mới. Trứng chín lòng đào, rung rinh. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu nấu món ngon, nhanh, gọn lẹ, bổ dưỡng, rẻ tiền, ngon xuất sắc. Anh chị em và các bạn nhìn lên đây có thành phần nguyên liệu mình khuyên để, hoặc là bên dưới video trong phần mô tả mình khuyên cũng có ghi kỹ để anh chị em và các bạn mình chuẩn bị đi chợ. Trứng thì bao nhiêu cái cũng được, ở đây mình có 6 cái nè. 550g đậu hũ, mình mua cái loại cứng vừa, đừng có mềm quá mình chiên nó dễ bị bể. 2 cọng hành lá, 25g hành tím với lại 75g hành tây, 5g tỏi, tương cà chua, bột ớt Hàn Quốc hoặc là bột ớt cay cũng được. Anh chị em và các bạn cho tùy theo khẩu vị gia đình. Với lại ở đây là có tương ớt, nếu ăn cay được. Rau ăn kèm thì mình sẽ luộc rau hoặc là ăn với lại xà lách cà chua. Và gia vị như là muối, nước tương hoặc là nước mắm, tiêu, đường và dầu ăn. Để làm bếp, anh chị em và các bạn cho lên thớt để mình cho đậu hũ lên hút nước. Khi chiên không bị văng dầu, hoặc là một chút xíu mình khuyên chia sẻ cách chiên không bị văng dầu. Mình cắt lát dày khoảng 8 ly, hoặc là tối đa là 1 cm. Đậu hũ có thể mua hoặc là làm. Cái này đậu hũ mình khuyên tự làm nè. Video anh chị em và các bạn nhìn lên phía trên mình khuyên để cái link á. Mình tự làm với giấm muối tại nhà dễ lắm. Rồi mình trải ra, rồi lấy một chút xí muối mình rắc đều lên, đừng có nhiều, một chút thôi. Tiếp theo mình bằm hành tây. Cái hành này anh chị em và các bạn đừng cắt nhỏ quá, ăn nó mất ngon. Mình cắt hạt lựu khoảng 5 ly thôi. Riêng cái hành tím với lại tỏi thì mình bằm nhuyễn. Anh chị em và các bạn có con mà đi học đại học á, xa nhà, mình sẽ dạy con nấu cái món này nè. Thì khi nó đi học về là nó có món ăn nhanh, đủ chất, bổ dưỡng. Hành lá thì cắt nhỏ hoặc là cắt xéo cũng được. Hôm nay mình ăn với lại xà lách. Và cà chua. Sau khi chuẩn bị xong hết rồi, bây giờ mình sẽ đi pha sốt. 2 muỗng canh nước tương, mỗi muỗng 15ml. 1 muỗng canh vung tương cà. 1 muỗng canh tương ớt. Ớt bột, cái này nó cay the thôi. 2/3 muỗng cà phê bột nêm. 120ml nước. 2/3 muỗng cà phê đường. Rồi quậy tan xong anh chị em và các bạn sẽ nếm tùy theo khẩu vị gia đình. Ngon quá. Bước tiếp theo mình chiên đậu hũ. Cho vô khoảng 1 nhúm muối. Vừa giúp cho đậu hũ có vị, đồng thời là không có bị văng dầu. Kiểm tra khi dầu nóng. Mình quậy đều. Rồi chiên đậu hũ. Mình đặt cái mặt bên dưới xuống bên dưới, bởi vì lớp trên mình đã có muối rồi. Và trong món đậu này thì mình không có cần phải chiên vàng lắm, để cho nó còn giữ cái độ mềm của đậu. Chờ đậu cứng rồi mình mới lật, nó mới không có bị bể. Sau khi lật lại xong rồi mình chuẩn bị vớt ra luôn. Lót cái giấy thấm dầu. Đậu nó còn vẫn giữ được cái độ mềm mại nè.
Sau khi vớt xong hết rồi, anh chị em và các bạn mới tắt lửa, như vậy thì nó mới không có bị hút dầu. Đổ hết cái dầu dư ra. Và còn một chút xíu dầu trong chảo, mình sẽ phi tỏi, hành tím, chừa cái hành tây này lại. Phi cho đến khi nào mình thấy nó thơm lên đó. Như vậy là được. Lúc này mình mới cho cái hành tây vô. Anh chị em và các bạn không có cần nấu lâu, mình cho luôn sốt. Để lửa lớn, mình đậy nắp lại. Rồi, sau khi mình nấu khoảng 2 phút thì đã thấy cái sốt này nó hơi sệt lại như vậy rồi. Cho đậu hũ vô. Xếp lại nha. Mình để lửa trung bình thôi, không thôi nó dễ bị văng lắm. Món này bảo đảm là con nít nó thích lắm luôn á. Chị em nào mà ăn cay ấy, cho nhiều ớt cho nó cay cay. Do đó cái món này có tên là đậu hũ chiên trứng sốt cay. Nấu khoảng 2 phút cho thấm. Hạ lửa nhỏ để đây nha anh chị em và các bạn. Rồi mình đập trứng cho vô. Cẩn thận có chân bể. Giữ được cái lòng đỏ nguyên vẹn cho nó đẹp. Mình sẽ rắc một chút xíu muối lên cái lớp trên của trứng nè, cho nó có vị. Bếp mình để số 5, tức là lửa trung bình. Anh chị em và các bạn nấu cho đến khi nào mình nhìn thấy ở trên cái lòng đỏ đó nó trắng, tức là trứng chín. Từ từ mình đã thấy cái lòng đỏ nó chín nè. Phía trên lòng đỏ có cái màu trắng, tức là bây giờ trứng nó thành trứng lòng đào rồi. Nên chị em và các bạn muốn cho nó chín lâu thì mình nấu lâu hơn. Và sau 2 phút 30 giây, trứng đã chín. Wow, ngon chưa? Mình cho hành lên. Đậu hũ chiên trứng, sốt cay. Mình nói cay thật ra là nó không có cay, món này có thể cho con nít ăn được luôn. Cô bác anh chị em và các bạn thấy nhanh chưa nè? Trứng chín, rung rinh nè. Wow, thích chưa? Ngon lắm luôn đó. Mạnh Quyên vừa chia sẻ xong một món ngon mới. Một sự kết hợp giữa đậu hũ với trứng. Cô bác anh chị em và các bạn cùng nấu món này và cùng gia đình ngon cơm. Và nhớ kể cho Bình Khuyên nghe bằng cách viết bình luận bên dưới. Chúc nhà luôn được nhiều sức khỏe. Và bây giờ xin chào tạm biệt. Và hẹn gặp lại ở video kỳ tới. Bình Khuyên có nhiều món ngon lắm. Cô bác anh chị em và các bạn ủng hộ Bình Khuyên bằng cách là đăng ký bên dưới. Và vào xem video ngay khi Bình Khuyên có video mới thì sẽ nhận được thông báo. Rau cải luộc nữa lại càng ngon. Chỉ cần một món là mình sẽ có một bữa cơm ngon cho gia đình 4 người. Chị em và các bạn muốn cẩn thận không thôi. Cái lòng đào của mình nó bị bể nha. Cẩn thận. Wow. Ngon xuất sắc. Ngon ghê chưa nè. Trời ơi, sợ bể quá. Bể cái có người không chịu ăn đó. Con sắn cái lòng đỏ cho nó chảy cái lòng đào ra cho các cô, các dì coi nè. Quá chừng ngon đó. Trứng lòng đào chín vừa luôn. Ăn sáng, ăn trưa, ăn chiều đều được. Có lấy gì nào? Vậy trứng nguyên nha. Được.